Cause I love you for infinity. Chào mọi người, đây là chuyên mục Wicked Words by Usuku. Hôm nay chúng ta sẽ học danh từ infinity, vô cực vô tận. Ví dụ như trong bài hát Infinity, Cause I love you for infinity, bằng với Because I love you endlessly, có nghĩa là vì anh yêu em vô bờ bến. Rồi nhớ lấy để sau này tỏ tình với crush thì áp dụng nha. Tiếp theo, bể bơi vô cực chính là infinity pool. Ví dụ, I wish to go swimming at the infinity pool in one of the world's most lavish hotels in Singapore one day. Mình ước một ngày nào đó sẽ được bơi tại bể bơi vô cực của một trong những khách sạn xa hoa nhất thế giới ở Singapore. Rồi, khi nói về vô cực, ta nghĩ ngay đến một cụm từ quen thuộc là màn hình vô cực, rất phổ biến hiện nay với các thiết bị điện tử như điện thoại, máy tính, TV. Ví dụ tiêu đề giới thiệu về điện thoại Samsung Galaxy S8, The Galaxy S8 Infinity Display, so much more than meets the eye. Màn hình vô cực của điện thoại Samsung Galaxy S8 đã con mắt và còn nhiều hơn thế. Tiếp theo trong toán học, infinity là vô cực. Ví dụ, Pi is an example of infinity. Số pi là một ví dụ của vô cực. Cuối cùng, IQ vô cực không phải là infinity IQ đâu nha. Trước tiên, IQ là chỉ số đo sự thông minh viết tắt của intelligence quotient nha. Khi muốn nói là thằng đó có ý tưởng táo bạo, mới lạ, độc đáo nhưng hàm ý mỉa mai, đùa giỡn, ta nói là IQ vô cực. Trong tiếng Anh ta sẽ nói là genius. Ví dụ, The way to make your phone drop without breaking is turn on airplane mode. Okay, genius, you go first. Wow. Cách để điện thoại rơi từ trên cao xuống mà không bể, bật chế độ máy bay. IQ vô cực đấy, mày làm trước đi. Các bạn hãy lấy ví dụ của riêng mình và comment bên dưới nhé. Follow và thả tim để ủng hộ mình nhé. Đăng ký kênh YouTube Usuku để xem thêm các nội dung thú vị nhé. Okay, learn it and love it. Bye.